ra là kém này, cứ thẳng đứng lên trời là hai này. Đó, hai cái nguyên nhân này thì bây giờ tầm đọt nó phóng lên trên nó yếu này, kiểu gì gió nó cũng sẽ gãy nhá. Thì bây giờ mình sẽ chặn luôn cái đoạn khúc này luôn. Đấy, để cho sau cái chồi nó mọc lên nhá. Đấy, chặn bớt một khúc này, sau này nó có chết dần dần này, trên này thúi dần dần xuống dưới cái mắt là vừa nhá, để có cái mắt thì sau này nó đâm được cái chồi lên, mình sẽ nuôi được cái chồi tiếp theo lên nha các anh chị. Mến chào tất cả các anh chị quay lại với Nắng Gió Tây Nguyên TV nhé, là nông dân Tây Nguyên đây các anh chị ơi. Thì hôm trước cũng đã chia sẻ các anh chị về có hai cây sầu riêng nó ở trong vườn trên của nhà ông già, nó bị dạng như bị nấm rễ ở dưới các anh chị, bị tuyến trùng, nó chậm phát triển nhá. Nó nằm ở riêng xung quanh thì có cà phê, nhưng mà nó tương đối là nó thoáng nha các anh chị, nhưng mà cây nó cứ phát triển đi, nó đâm thẳng lên, nó trên đọt thì phát triển này, mà phần dưới này nó bị lõm mất khúc dựa này, ở xuống dưới đây thì nó lại chậm nó không phát tán ra được. Thì em đang nghi vấn đề của nó là bị tuyến trùng rễ ở dưới gốc đó. Thì hôm nay em sẽ xử lý hai cây, thì mời các bác anh chị cùng đồng hành và xem cách em xử lý cái tuyến trùng và xử lý cái cây này, cái tán của nó, và cắt bỏ những cái nào không cần thiết đi để mình phục hồi nó nha các anh chị. Xem coi một thời gian nữa xem mấy cái sầu riêng, hai cái sầu riêng tơ bị chậm phát triển này nó sẽ như thế nào. Thì ở trước ở kia ở vườn dưới của em thì cũng đã phục hồi thành công rồi, thì nó cũng tương đối là xanh lá và đẹp đọt, bây giờ nó phát tán rồi. Nhưng mà cái này thì thấy lâu lắm rồi mà nó không phát tán nhá. Thì em sẽ quyết định sẽ xử lý cái phần đất, xăm xới đất cho nó thoáng ra, để nó đưa cái lượng khí oxy nó đưa xuống rễ, và những cái rễ nào mà nó bị ấy thì mình sẽ xăm xới cho nó, gọi là nói chung là mình xử lý cho nó thoáng ra để mình tưới cái tuyến trùng vào. Đấy, đang mua cái bộ siêu giáp với cái thằng xử lý tuyến trùng ở trên kia về, nhưng mà nó chưa có hàng về các chị. Vì tạm thời thì em mua một chai chuyên chỉ tuyến trùng và cộng thêm thằng siêu giáp, mình sẽ tưới xuống gốc cho nó để nó diệt, và đồng thời thì sẽ lấy cái thằng siêu dần cây và phun lên trên lá và tưới xung quanh luôn, kết hợp với thằng xử lý tuyến trùng luôn, để cho hai cái nó kết hợp lại, khi rễ mới ra là nó sẽ hấp thụ nó ăn luôn, và để cho nó phát triển. Để các bác chị cùng xem coi cách xử lý và xem qua trước khi bước vào xử lý như thế nào nhé. Những cần nào không cần thiết em sẽ tỉa bỏ để lấy sức, dồn sức lại cho nó phát triển cho đều nhé. Thì năm nay thì được ông già giao lại cho cái phía vườn trên này để thử nghiệm và làm, và đồng thời thì sẽ phục hồi những cây sầu riêng lớn này luôn. Thì chờ thương lái họ cắt xong mấy cái sầu riêng còn sót lại, cho nó chưa lên cơm chưa lên đường, nên là để thương lái họ cắt xong, bắt đầu là em sẽ bước vào quá trình là phục hồi, chăm sóc, tạo tán, xử lý tuyến trùng dưới gốc cho những cây lớn luôn. Và các anh chị cùng quan sát lại đây, một số trái này thì trước giờ thì em cũng đã chia sẻ rất nhiều. Em không biết là một cái trái sầu riêng thường là có những con gì nó đẻ nhầy trên cái quả ấy các anh chị. Đấy, cái màu da này khi trời nắng ráo này, nó có một cái màu da hơi vàng vàng. Đấy, người ta bảo là da ruốc, da ấy rồi này. Này, nên hy vọng nó sẽ, vừa rồi ông già cũng đổ tăng cường thêm kali thì nó sẽ lên cơm vàng và ngọt, để cho thương lái cắt xong rồi bắt đầu là mình sẽ phục hồi cây cho nó khỏe nhé. Các bạn chỉ cũng quan sát thì cái cây này thì cành cũng tương đối là to hết. Đấy, những cành này trong camera thì nó phóng hơi nhỏ một xí, nhưng mà ở ngoài là cành tương đối là nó to nhá. Nhưng mỗi tội là cái bộ lá này là hơi kém một xí, nên vừa rồi nó cũng có thêm một số cây đọt, thì cũng đang mong là sau xử lý xong để mình xử lý này đây, chứ để có mấy con rầy trắng này là nó sẽ ăn hết những cái lá. Mình tận dụng cái lá này để phục hồi cây mà không xịt được là nó sẽ ăn hết, hư hết luôn, đúng không chị. Nên là cũng cần cấp tốc để mong là nó cơm nó lên, thì để cho thương lái họ cắt xong là mình sẽ phục hồi nó nhanh hơn. Bây giờ đang dở như của nhà dưới đây còn một số là cũng mưa nhiều quá, nó cũng chưa ấy, nên nó cũng chưa cắt được này. Còn một số cây thôi, còn cây này hơi nhiều trái một xí, với ở trong kia có hai cây, còn lại là cũng cắt gần hết rồi. Đây cũng thế, đây còn mấy cái cây dưới thì cũng còn nhỏ, phía trên này cũng gần hết rồi. Đấy, thì cây này nữa, một cây này cũng nằm ở xung quanh cà, nhưng mà tán thì cũng bắt đầu thấy có đọt nó phóng ra, đọt lá hơi to một xí, là cái hiện tượng rễ dưới mới dưới là bắt đầu phát triển nhưng mà gì. Nhưng mà cái tình trạng mà phát tán ra là kém này, cứ thẳng đứng lên trời là hai này. Đó, hai cái nguyên nhân này thì em đang dự tính là sẽ chạm cái đọt kia lại đi. Đấy, để phát tán cái vỏ dưới xong, bắt đầu mình sẽ nuôi cái tầng tán là phía trên tiếp theo. Như bên hữu cơ Thuận Thiên thì họ không khuyến cáo là mình chặn đọt nhá, không khuyến cáo là
cắt đọt cành để tự nhiên và vẫn làm hệ thống cây lùn được. Nhưng mà mình thì cũng làm theo kiểu đó cũng khó, tại vì áp dụng mà hữu cơ không thì cũng khó, nên là muốn là dần dần thôi, mình vừa kết hợp hữu cơ và vừa kết hợp hóa học để mình xử lý cho nó đảm bảo. Chứ bây giờ mình mà làm hữu cơ thuần thiên không thì người ta phải có quy trình này, phải dùng phân bón thuốc thang của bên hữu cơ thuần thiên thì mình mới dùng được, áp dụng vô được những cái sầu riêng này được cho đỡ độc hại. Nhưng mà bây giờ mình chưa theo được cái quy trình đó thì mình sẽ làm theo quy trình của mình cảm thấy những cái gì mà cần thiết, những cái gì mà mình áp dụng được thì mình áp dụng, còn những cái gì mình phải bắt buộc phải dùng hóa học thì mình phải dùng thôi. Chứ bây giờ như những cây này mà không bảo vệ, không xịt thuốc cho nó thì nó sẽ ăn hết, mà được ít lá và nó ăn hết thì coi như cây nó lại cứ tiếp tục là kém chậm phát triển nhá. Thì bây giờ em sẽ bước vào quá trình là xăm xới đất cho nó trước, sau đó sẽ những cành nào mà có thể níu kéo xuống được thì mình kéo xuống, mình cột ở dưới để cho nó tạo cái hình tán nhé. Hai nữa thì mình sẽ cắt bỏ đi những cái cành mà không cần thiết, rồi sau đó sẽ quay lại tiến hành là tưới tuyến trùng, xử lý tuyến trùng, rồi bón cho nó cái siêu trường cây này. Thì hôm nay cũng đưa ra một nắm dây này để cột cành này. Đây là cái chai siêu trường cây này, vẫn đang còn này. Vừa rồi cũng đang đặt mua thêm một chai này với một chai rồng xanh kéo đọt nữa, là hai cái kết hợp. Thì bước vào là bắt đầu chuẩn bị một vụ mùa mới, thì chưa có gì ấy, nhưng mà đã đầu tư hơn 2 triệu rồi. Đấy là cả cái chai này, một chai này mới mua này, chai này mới mua 80 nữa là thành phải cả tầm 2 triệu mốt tiền thuốc rồi, nhưng mà chưa sử dụng nhé. Mua một chai vuông ở gốc này về để kết hợp, rồi một chai là xử lý tuyến trùng và 2 chai siêu áo giáp này nữa để về sẽ kết hợp và phun bảo vệ phía trên, kết hợp với tuyến trùng này trộn với thằng siêu áo giáp này xử lý ở dưới gốc đấy. Còn cái thằng này thì mới ra mua đây là đặc chỉ bỏ chung với humic, nó màu đen thôi chứ mà gì, đặc chỉ cái tuyến trùng này đấy, mang đầy đủ bảo hộ này. Đây là người ta khuyến cáo thuốc dính vào da. Đây coi cái công dụng của nó này, đây công dụng của nó quá chị này. Thuốc chỉ tuyến trùng sinh học, bảo vệ bảo hộ chứ, Việt Nam này. Thuốc có tính loan chạy và thẩm thấu nhanh vào bên trong đất, trong rễ, giúp cây diệt ngay các tức thì tuyến trùng từ trong trứng. Thuốc và có kết dính trong đất cao, tan từ từ nên hiệu lực diệt tuyến trùng kéo dài. Phun hoặc tưới tuyến trùng đấy, kết rễ. Nói chung cái này là mình tưới ở dưới thôi các chị, không cần xịt ở trên đâu. Trên thì mình xịt cái giường cây thôi. Để xử lý cái tuyến trùng, coi nó có triệt để cái tuyến trùng thì bắt đầu rễ nó mới phát triển được nhá. Thì cái này thì làm sau. Bây giờ em sẽ bước vào quá trình là xăm xới cho nó trước đã, rồi bắt đầu là chuyển sang cột cành và chỉnh cành nhé. Đấy, trước khi mình xử lý ở phần trên thì bây giờ mình sẽ xử lý cái phần dưới đất trước nha các chị. Chỗ này thì bồn cũng tương đối là nó bằng nó hơi xuôi về đây trên một xí, cho là trên này moi hơi sâu này. Bây giờ mình sẽ tiến hành là kéo bớt cái phần đất ở dưới này lên để bù lên cái phần trên và đặt cái phía trên này cho nó đất xuống và cho nó bán cái độ xuôi rơi cho nó xuống đây. Và dưới này thì có bồn gà thì mình sẽ moi một cái mương hơi sâu xuống xí cho nước nó thoát nhé, nó chảy. Và bây giờ thì em sẽ kéo bớt những cái cành cà phê này. Vừa rồi thì ông già ông làm cành nên là ông xả ra một cái cành đây. Đấy. Nói chung của ông già thì trong vườn nhà cũng có mấy chục cây ở trong vườn nhà quá chị. Thì năm nay thì ông làm ở trong nhà thôi, còn ở ngoài này ông chỉ làm mấy cây cà phê này thôi các chị. Nên là bây giờ thì cũng xịt thuốc nó nhiều quá, cũng vậy nữa. Với hai nữa là cũng em làm đây là sẵn vườn dưới vườn trên này kết hợp luôn, kết hợp đấm làm luôn. Các anh chị cùng bắt đầu quy trình làm chăm sóc sầu riêng ở một năm tiếp theo nhé. Xem coi từ cải tiến coi xem mấy cái sầu riêng coi nó sẽ như thế nào. Nói chung năm vừa qua thì làm cũng gọi là mới tầm tạm thôi, chưa đạt lắm các chị. Số lượng cây ở nhà thì trái được hơn, đẹp hơn, cũng giống như năm ngoái. Còn ở ngoài này thì trái cứ tạm
cho để nhiều quá đâm ra là thành cháy méo cháy cong cho đồ nhiều hết. Nên năm nay rút kinh nghiệm thì hy vọng sẽ thành công nhé. Rồi bây giờ sẽ xăm sới cho nó ở đôi sốc bộ rễ đấy. Giun cũng thấy đầy này, nhưng mà cái mối cũng có không anh chị, trận rết này có này đấy. Đấy, còn một số rễ lòi ra luôn các chị này, thấy chưa? Đây là những rễ sầu riêng này, nhưng mà nó bị cái vỏ bên ngoài nó khô hết rồi đấy, nó bị khô cái vỏ hết. Bây giờ cho nó tổn thương một lần, rồi sau này nó ra rễ mới. Đấy, sau khi xăm sới một vòng xong, bây giờ mình sẽ lấy cuốc sạc cho mắt chị, mình tạt cho cái bồn nó xuôi để sau này nước nó thoát nó chảy nhá. Mình xăm cái tầm 10 đến 10 gần một gang tay này thì không khí nó sẽ lọt vào, mà những cái rễ kia nó sẽ đứt bớt đi. Làm cái bồn nhá, trên này phải cho nó cao hơn này thì được cái việc trước trồng sau, nên là cái gốc từ cái cổ rễ này trở xuống thì vẫn đang còn khoảng cách nhá. Hồi xưa là hay trồng lút sâu sợ gió đổ, trồng lút gần tới cái cổ ghép luôn, nên bây giờ nó nhiều cái là bê tạm thời ăn thì được, nhưng sau này là già là hay bị thúi cổ rễ các anh chị, khó là làm bông làm trái. Cho phía trên nó cao hơn. Khi các chị mà muốn phục hồi một cái cây cho nó phát triển đó, thì mình chấp nhận phải băm cái bộ rễ cho nó đau nhá. Cây mà nó đau thì nó sẽ bị chậm phát triển lại một thời gian, nhưng mà sau khi nó phát triển lại bộ rễ mới nó ra là nó sẽ nhanh phục hồi hơn. Nên nhiều khi bảo là mình sợ là băm vào cây nó sẽ bị ảnh hưởng cây, nhưng mà giống như một cái mụt nhọt thôi, mình phải nặn nó ra, phải xử lý nó đi thì nó mới nhanh khỏi được, và nó sau khi nó đã liền khỏi thì nó lại trở lại bình thường. Còn nếu mà cái dây dặn để không dám đụng chạm nó thì rất là nó mãi lâu khỏi. Đây, chỗ này thì sẽ khoét một cái mương cho sâu xuống một xí thì khi nước mưa nó chảy theo cái đường này, nó chảy thô ca đây, nên rút bớt ra ngoài này. Hắn đỡ uống nước nhé. Đấy, mình sẽ quét từ trong cái gốc tạo ra. Đấy, sơ bộ này thế là ổn rồi. Để em chỉnh cái tán, cột những cái tán này xuống này. Đó, kiếm cái cây, cái gục cây mình cột xuống, cái nào dài quá thì chặn đọt đi nhá, để cho nó thông thoáng cái tán. Xong bắt đầu là mình sẽ tiến hành tưới sau. Nhưng chỗ này có thế này, chỗ này chùm nó kéo xuống hết này. Mình dùng những cái cây này nó có độ nặng, mình sẽ cột xuống cái cây cho nó bám.
các anh chị cũng thấy là sầu riêng hơi bị cực luôn, làm mà giữ được cái sầu riêng nó phát triển đến lúc nó cho trái, giữ được cái trái đến lúc bán hơi bị cực, bán khó khăn. Đấy. Đấy, thế là nó sẽ đi ngang bớt một khúc nhá. Đây là mình muốn giữ cái cành này để cho nó tận dụng cái cành, còn nếu không có là mình bấm đọt đi cho nó ra cành mới lại, nhưng mà nó sẽ lâu hơn nhá, nó sẽ lâu phục hồi hơn. Đấy, như cành này thế này mình sẽ cột tiếp cho nó để cho nó đi ngang, nhìn cái tán nó sẽ rậm hơn, to hơn. Sau quy trình làm trái đến quy trình chăm sóc phục hồi. Vừa làm vừa học hỏi, rất mong sự ủng hộ của tất cả các bác chị nhé, để dùng những cái khu vườn đây làm mô hình để mình có thể vừa nghiên cứu vừa cái này không được rồi, cái này phải cắt ra bỏ bên này các chị, vừa nghiên cứu vừa học hỏi, cải thiện dần dần thôi. Nếu có khoa học, áp dụng khoa học vào mà có như người ta là kỹ sư rồi, có vườn có thế này kia, người ta làm thì sẽ phục hồi và bài bản hơn. Còn như kỹ sư chân ướt, kỹ sư chân đất kỹ sư chân đất như mình thì nó sẽ làm được, nhưng mà nó sẽ lâu hơn và nó phải trả giá về cái bài học sai lầm của mình nhiều hơn. Đấy. Làm bây giờ quần cũng đắt luôn rồi, quần rất không. Bây giờ sẽ kiếm cây bên này. Đấy, cây bên này xuống, tiếp tục những cục cây khác. Đấy, bên này thì cũng kéo xuống luôn. Đấy, sau này nó có ánh nắng là nó sẽ vươn cái đầu đọt lên, dần dần nó sẽ trở lại bình thường thôi. Khi nó đã cố định rồi thì mình sẽ tháo dây ra là được. Đây, như cành này cũng thế này, kéo xuống vừa vừa để những cái nhánh như thế này nó sẽ đan xen ra. Cái này bữa nó sẽ ngóc lên, và dài quá thì mình sẽ chắn bớt đọt đi để cho nó dồn lực chạy sang bên kia. Nhưng những cành bên này là nó dài quá, nó dồn hết dinh dưỡng các bác chị, nó sẽ nuôi cành này, nó phóng ra đây. Nếu mà mình không chặn đọt bên này lại thì cái bên này nó sẽ hút cho bên này lép luôn, bên này sẽ không phát triển được. Đấy. Cái này mình cột vào tiếp vào trong cây này cũng được. Đấy, thấy không? Nó đi phần tàng ngang này, nhưng mà ít bữa nó nắng là nó sẽ đứng lên nha các anh chị. Đấy. 2 tán. Đây, tán này nữa, cho nó xuống đây nữa. Nếu xuống dây dưới này luôn, tận dụng cái đà dây dưới.
Cái này là mình tận dụng được những cái cành như thế này để cho nó đỡ, đừng để cho nó siết quá nhá, siết quá trong nó bóp cây nó khó. Đấy. Trận bên này chỉnh tán cái cây này luôn. Làm chăm sóc sầu riêng này rồi đang còn chia sẻ thức phim lên các bạn chị. Thế là nhiều khi nó cũng cả một áp lực rất lớn nha các bạn chị. Nhiều khi làm có được không, rồi làm không được thì các anh chị còn cười cho nữa. Làm mong muốn là phải làm bằng được, phải thành công thì chứ không có là nên bảo nhiều khi làm video áp lực lắm các chị. Mình mà làm không thành công là cũng chết dở. Tất nhiên là mình làm bằng cả trái tim của mình rồi, cái sự tâm huyết, mong muốn, nhưng mà từ một cái này phải cho nó sang hướng này là chín, đang thiếu bên này vậy, bên này đang thiếu tán này, đó thiếu tán cho sang này luôn. Mình sẽ chỉnh tán ở bên này kia có cành rồi. Chỉnh tán sang này, sau những cái cành tăm nó ra nó sẽ xỉa ra, nó đan được kín được cái tán. Đấy, gió thì gió mạnh không anh chị. Đấy, tương đối cái cành này cho xuống một xí nữa. Đây cái cành này khả năng một là nuôi, hai nữa là cắt bỏ luôn. Đấy, để cho cành này ra đây, cho bên này đang thiếu tán này, bên này đang thiếu tán, cho cái cành này, cành nó hướng ra đây một xí nữa. Đấy, cho cột về cành này luôn, cho nó hướng bẻ nó, bắt nó theo ý mình muốn mình luôn. Cho bên này có tán rồi, sau này những cành tăm nó đi ra là nó sẽ đan kín ở bên này, còn bên này khoảng không, bên này là thiếu này, nên là mình cho nó sang hướng bên này. Từ một cây nó dựng tí nữa em làm xong các bác chị cùng quan sát lại là nhiều khi là nhìn cái tán nó sẽ rộng ra, tán nó to, tự nhiên từ một cây mà nhìn nó xấu, nó nhỏ, nhưng mà mình sau khi đã chỉnh thì nó lại trở về cái trạng thái là cây có lực, có hy vọng sống hơn. Đấy. Cần thiết cái này, cái cành này nó đang đi trùng với thằng bên kia thì mình sẽ cột sang đây luôn. Đấy, mình điều hướng nó luôn, điều hướng cho nó đi sang này. Sau khi đã cột sơ ở dưới phần dưới thì các anh chị nhìn thấy từ một cái cây chùm thẳng, bây giờ mình đưa sang cái tán này nó đan xen ra, nó phủ ra dài hơn, thấy chưa? Nhìn nó tán có lực cây và lực sống hơn. Mình sẽ leo lên mình tỉa bớt những cái cành sát nhau kia, dựng đứng kia nó gần nhau quá và chặn cái đọt lại luôn nhá. Đây, ở đây thì có những cái cành cà thì nó bắt đầu đan xen sang thì mình cũng tiến hành cắt bỏ luôn để cho nó sau này nó khỏi đan xen sang đây tiếp. Đấy.
những ăn lẫn tán về bên kia nhé. Đây. Những cành sầu riêng, những cành cà phê nó ăn xen sang đây nó chưa ấy thì mình sẽ cắt bỏ đi cho nó đỡ lấn tán sang các anh chị, thì sầu riêng này nó mới phát triển được. Chứ bây giờ nếu mà để cả cái đọt cà như thế này thì cái sầu riêng nó sẽ thiếu ánh sáng, những cái đọt như này nó bò ra này là nó sẽ không phát triển lên cái tán được. Đây, những cái cành này như thế này nó nằm, nó không ấy mấy mà nó sẽ ảnh hưởng đến cái sầu riêng phát triển nhá. Đôi lúc sầu riêng nó không phát triển được là thiếu ánh sáng do mấy cái cành này đây. Đó. Nên những đoạn này mình không cần thiết thì mình sẽ bỏ bớt đi cho nó thoáng. Đấy. Cái khoảng không của thằng sầu riêng này nó sẽ phát triển hơn. Thấy không? Sau khi đã cắt bỏ bớt một số cái lá cà phê đọt nó xỉa sang đây đi thì cái khoảng đó nó sẽ trống, và đây như cái bên này nó phát triển mạnh hơn này, còn bên này cái tán sầu riêng nó sẽ bị lép hơn nha các chị. Nhưng mà sau này những cái đọt nào mà nó vươn mạnh quá thì em sẽ chặn cái đọt lại để cho nó phóng sang bên này. Bây giờ tạm thời mình sẽ cắt tỉa cái đã, định hình nó đã. Này, những cái đoạn này có thể là vẫn để được này, nhưng mà cành nhỏ là nhiều khi để nó vẫn chậm lớn nữa. Thì mình tỉa trước phía trên cái đã, rồi phía dưới là mình sẽ tính tiếp. Đấy. Đây, bắt đầu lên đây là cành này mình bẻ phà ra này, là sau này những cái cành tăm nó đi ra là nó sẽ kín. Đấy. Còn cái chỗ này là xương cá hết, toàn bộ xương cá này mình cắt bỏ bớt đi, cành nhỏ này bỏ đi. Những cái cành bên này đang thiếu này, cành bên này thì nhỏ quá này, nhưng cành trên nó mập hơn thì khó này. Cái này bây giờ lấy cái tầng trên này bỏ thằng giữa này cái đá tính này. Đấy, bắt đầu nó phóng đọt, nó cực kỳ mập luôn. Bây giờ sẽ lựa chọn. Đấy, cái này bây giờ là nhỏ quá này, nhưng mà hay nằm dưới đoạn đúng đoạn đẹp, nhưng mà bây giờ nó nhỏ quá. Bây giờ mình sẽ luôn lấy thằng trên này đi cho nó sang đây, thì phải chấp nhận bỏ thằng trên này nữa. Đấy, để nó khoảng khờ nữa nhé. Cần thiết thì sẽ bỏ thằng này luôn, lấy thằng trên nữa để cho nó thoáng. Giờ nó gần nhau quá nó cũng khó. Đây, như thằng này bỏ luôn. Đấy, bỏ luôn. Bây giờ tầm đọt nó phóng lên trên nó yếu này, kiểu gì gió nó cũng sẽ gãy nhá. Thì bây giờ mình sẽ chặn luôn cái đoạn khúc này luôn. Đấy, để cho sau cái chồi nó mọc lên nhá. Đấy, chặn bớt một khúc này, sau này nó có chết dần dần này, trên này nó thúi dần dần xuống dưới cái mắt là vừa nhá, để có cái mắt thì sau này nó đâm được cái chồi lên, mình sẽ nuôi được cái chồi tiếp theo lên nha các anh chị. Đấy, những cái khoảng này bây giờ là nó gần nhau quá này, bây giờ quyết định lấy nuôi thằng này cho mập thì mình bỏ thằng này đi. Thằng này cũng mập nhưng mà bây giờ thằng này nó gần nhau với thằng trên quá này. Đấy, bỏ luôn, mình lấy khoảng cắt thưa thôi, mà thằng này nhỏ nhỏ nó thì cũng cho đi luôn này. Đấy, cho luôn khoảng thằng này đi luôn, chỉ lấy hai thằng đọt trên này thôi, gió quá. Đấy, là những thằng trên mập đi này. Đấy, chỉ cùng quan sát lại. Đấy, sau khi chặn đọt đi cây nó hết cái độ vòng vèo, nó đưa gió đung đưa phía trên nữa, bỏ mất một khúc đọt đó phải cần 70 phân cả mét rồi các chị. Đó, bỏ đi để định hình tán lại. Đây, cái đoạn này nó này, đoạn này nó nằm gần nhau như này nó này. Nên muốn bỏ xa cho nó đi ra thì mình phải cắt bỏ những cành tăm đi để nó dần dinh dưỡng lại, nuôi cho thằng này nó đi ra, tạo một cái tán phủ bên đó. Đấy, thấy chưa, định hình tán. Và những cái đọt như thế này bây hiện tại nó đang phóng mạnh ra bên này, nó nuôi cái này sẽ mập, nó sẽ hút những thằng khác nhé. Thì mình sẽ tạm thời sẽ chặn luôn cái đọt này lại nha các anh chị, chặn luôn. Đấy, để cho nó đứng lại đó. Thằng này cũng thế, cho nó đứng luôn nhé. Đấy, không cho nó phát ra nữa. Đây, như thằng này cũng thế này, thằng này trên nó cũng đi ra là mình cũng phải cắt lại này. Giống nguyên tắc là mình dùng để phủ trên nón là mình chặn nó lại để cho nó được cái tầm thôi.
thằng này cũng thế. Thì chặn này nó không phóng được đọt ra nữa thì nó phải phát triển cần tăm nó sẽ nhân mọc ra. Đấy, tỉa bớt đi cho nó thoáng. Đấy, đúng ra nguyên tắc của nó là khi cây đang đi đọt như thế này là không nên cắt cành tạo tán nhá, nó đụng chạm đến cái ảnh hưởng đến cái phần phát triển của cây. Nhưng mà thôi, cái cây này mình lỡ mình phục hồi rồi mình cũng xử lý luôn để cho nó khỏe. Đấy, đây những cành tăm này, tăm này bỏ bớt đi, phía trong sát này mình nuôi lấy ra ngoài, lấy một cành bỏ một cành. Đấy, lấy cành bỏ một cành này, cành này thưa cành này, bỏ cành bên này luôn. Đấy, sơ sơ nữa là nó đã thông thoáng rồi. Nên là phải phục hồi như xử lý ở dưới, nhưng mà đồng thời cũng phải như đúng như cái cành này đang nhỏ nó nằm dưới này các chị này, mình xử lý luôn này. Nhưng bây giờ nó dàn lá nó ít quá thì mình cứ tạm thời để lại để nó nuôi cây cái đã, có bổ lá nó nuôi cây ra, sau này bắt đầu mình tính sau. Đây, cái đọt này cũng thế, đọt này bắt đầu nó đang phóng ra này, chặn luôn không cho nó phát triển. Đấy, nằm gần gần này, trước sau thì cũng phải cắt thôi. Đấy, những thằng nằm gần nó bỏ hết, nó những thằng nhỏ nhỏ nó không để nuôi thế chứ mà nó không mập được đâu. Những cái nào mà nó đã phát triển nó mập là nó mập, còn những cái nào mà nó không mập được là chịu. Đây, những cái đọt này cũng thế, nên đồng thời em cũng phải xử lý luôn. Đấy, chặn nó lại luôn. Nguyên tắc mà chặn đọt lại thì nó sẽ phát triển cành. Đấy, như thế là ok rồi. Các bạn chị cũng quan sát lại một lần nữa để trước khi em sẽ tưới cái tiến trùng ở dưới và dinh dưỡng ở dưới để cho nó phát triển nhé. Từ một cây nhìn đứng vào với con chị nhìn bây giờ là đã phụ tán tương đối ổn rồi. Đoạn này khả năng phải chặn thêm nữa này, chặn thêm cho nó một khúc đây. Đấy, cho nó nhìn cân đối cây. Bây giờ mình sẽ bỏ cái tuyến trùng rễ này. Đúng ra thì những cái tuyến trùng rồi này thì mình sẽ pha riêng, nhưng mà thôi mình kết hợp luôn. Mình đường nào mình cũng đổ, mình tưới một lần thì mình trước sau thì mình ấy thì mình bỏ chung và mình trộn luôn nhá. Cái này thì em sẽ đổ một chai như này tương đương 100 lít nước này, mình đổ căn vừa tầm đó. Đấy, bây giờ thì tiếp tục sẽ cho thằng siêu ảo giác. Siêu ảo giác thì nó giống như gọi là nó vừa như diệt cái nấm tốt ra này, rồi có thể xử lý tiến trùng, và nó làm một cái lớp bảo vệ, cái màng bảo vệ, nó bám vào thân cây thân đồ là nó được bền, nó được lâu phai màu các chị. Nên vừa rồi không ấy mình xịt lên trái cái là ảnh hưởng trái nó màu xanh. Nhiều khi là về mùa làm trái thì tốt nhất là xịt loãng, hoặc là gần đến trái to thì đừng xịt, không nên xịt nữa. Đấy, cho thêm siêu rừng cây. Nói chung mấy cái siêu rừng cây với các thứ đồ đây là có thể trộn chung được với thuốc sâu thuốc đồ nha các chị nhé. Đấy, cứ một cây mình cho một xô như thế này tưới vào. Đây, siêu rừng cây, cho thêm humic Hoa Kỳ nữa. Đấy, bỏ vừa thôi, thà mình bỏ nhiều lần còn hơn là bỏ một lần nhiều. Đấy, bây giờ sẽ trộn lẫn với nhau. Humic vào cái là nhìn nó đen thui rồi. Đấy, trước khi ấy thì mình sẽ lượm bớt những cái cành nó để cắt đi các anh chị. Này vắt ra ngoài đi.
Đất sau khi xăm xới rất là đất nó đá xốp. Humic này, siêu áo giáp này, rồi siêu rừng cây, nó thành một cái hỗn hợp màu đen này. Đấy, bây giờ thì sẽ tiến hành mình múc và tưới xung quanh đều tán cho nó nha các anh chị. Đấy, trong gốc này. Đấy. Ướt đậm luôn, tưới lên gốc cây luôn. Đấy, một xô là nó vừa nó ướt đều hết rồi các chị. Ưu tiên ở trong gốc đi. Đó. Và xong đặt xong tưới cái phần tưới của nó để nó diệt con tuyến trùng. Bây giờ em sẽ dùng một ít siêu rừng cây bỏ vào cái bình 2 lít đó, sẽ phun lên cái tán lá cho nó nhé, phun ướt đậm cả cây cả tán nhé, để cho hấp thụ cho qua lá luôn. Và tăng cường mình sẽ dưới và dồn trên rồi dưới luôn để nó nhanh phục hồi. Sẽ xịt trực tiếp cây siêu rừng cây bón qua lá cho nó. Bên trong cái thành phần siêu rừng cây ở đây là người ta khuyến cáo là trong đó thì thấy toàn là bảo là tưới dưới gốc để phục hồi cây thôi, chứ chưa ai bảo là xịt trên lá cả. Nhưng mà em đã thử nghiệm ở dưới vườn nhà dưới đây thì đã xịt trên lá và ở trên dưới đất luôn, thì thấy cây nó phát triển nhanh xanh. Đấy, tưới cho ướt lá luôn. Cái thành phần siêu rừng cây này thì nó có cái vị thơm giống như bật mía các anh chị. Đấy, ướt đậm, ướt cả thân cả đồ luôn nhá. Cái vỏ của thân nó đang còn non nên là nó vẫn có thể hấp thụ được cả cái dinh dưỡng nha các anh chị, hấp thụ qua cành này, qua lá, qua rễ. Nên là mình phải xử lý ướt đều luôn. Nên các bác chị thấy chăm sóc nó giống như một ông bác sĩ để chăm sóc một bệnh nhân, truyền nước, truyền thuốc, bó bột. Đó, còn dư thì mình sẽ tiến hành xịt luôn ở dưới gốc nhé, tăng cường thêm ở dưới gốc. Lấy đã tưới trong gốc có rồi nhưng mà bây giờ mình sẽ tăng cường thêm. Còn dư thì cho nó hết luôn. Cứ một cây ưu tiên như thế, có 2 cây nên là mình sẽ ưu tiên như thế. Đấy, còn nắng lại một tí là nó khô, nó sẽ bám vào trong cái lá. Mặt trên lá, mặt dưới lá xịt hết luôn nhé. Mặt chủ yếu là mặt dưới lá thì là nó hấp thụ mạnh hơn cái mặt trên đấy các chị, cho nó các cái sợi tua, sợi lông của cái chỗ thở của nó là nằm ở phía dưới hết hay sao. Đấy, thế là xong quá trình phục hồi một cái cây này. Chỉ còn chờ là kết quả nó như thế nào thôi. Một thời gian là thấy đọt nó phóng ra rầm rầm là cây nó đã phát triển rễ và nó đã phục hồi. Các bạn chỉ cùng chờ đón xem nhé. Đấy, đây là đã hoàn thiện xong một cây. Còn cây kia thì em tiếp tục em làm tiếp, nhưng mà chắc chia sẻ một đoạn về phục hồi một cái cây sầu riêng bị suy, kém phát triển, vươn cao mà không phát tán. Thì bây giờ nó đã được chỉnh tán, và tán nó thì bây giờ nó đã phủ ra to bớt rồi. Những cái đầu nào vươn ra mình đã chặn rồi. Còn lại là dưới cũng đã tiến trùng, trên cũng đã dưỡng lá, dưỡng cành. Và chờ thời gian nó sẽ phát triển tới đâu như thế nào để các bác anh chị cùng nắm bắt nhé.
thì em cũng sẽ không chia sẻ cái cây phía trên nữa, và cũng xin phép kết thúc video tại cây này để tiếp tục làm lên cây trên. Rồi sau này kết quả như thế nào thì em sẽ tiếp tục truyền tải tiếp cho bán chị cùng nắm bắt nhé. Rất mong sự ủng hộ và đóng góp ý kiến của tất cả các anh chị cùng đồng hành, cùng làm vườn và cùng thử nghiệm trên khu vườn giản dị viên điện tử sầu riêng đông con, xem có những cây nó phát triển như thế nào, mình làm có đạt không, cùng nhau học tập nhé. Cảm ơn các bác chị rất nhiều và xin chào, hẹn gặp lại. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo Tain Nguyen TV Sin Cam on Waringuoi Da Ung Ho Va Dong Han Chuking Gi Mwa Vui Ve Han Phuc Than Kong.